Here we go. Xin chào các bạn đến với channel Nail Tech for Everyone. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách làm một cái bộ nail ombre deep màu đỏ đậm và màu sparkle với cái tay a little bit coffee, not too long. Thì sau khi mình đã apply cái base rồi á, thì bây giờ mình sẽ giới thiệu các bạn cách rải bột. Cái này nó rải nó hơi cực một chút xíu là tại vì cái bột màu đỏ và cái bột màu pink nó lợt hơn. Thì nếu mà mình rải cái màu đỏ nhiều quá thì mình sẽ thấy cái line giữa cái màu đỏ và cái màu pink. Cho nên cái kỹ thuật bữa nay là bạn rải cái màu đỏ ngay chỗ cái điểm mối á, nó ít một chút xíu nha, thì nó sẽ ra cái bộ ombre đẹp. So now here we go. Đầu tiên nhất là mình apply cái number 2 glue base. Đừng có bỏ lên sát trên cuticle nha các bạn, đừng có bỏ lên over cuticle nha. Rồi xong, apply xong rồi bắt đầu lấy bột mình đến mình gãy nhẹ nha, ngay cái điểm mối ở ngay chỗ này nè, cái đầu móng thôi bạn làm nhiều chút xíu nè, nhưng mà vô trong kia bạn làm ít lại đó, vô trong á bạn làm chút xíu lại nha, ít chút xíu thôi. Rồi bạn làm vậy đó, vô trong nhỏ lại, còn này thì mình chỉ thả xuống, thả bột xuống từ từ xuống, thả chừng nào mà mình thấy nó thua, nó lắp hết thì bạn dừng lại. Rồi mình thấy nó lắp hết rồi mình dừng lại. Khi làm cái deep ombre này á, cái kỹ thuật mà cần thiết nhất là mình trong những cái video khác mình cũng hay nói với bạn là mình rải nhẹ rớt xuống từ từ. Đối với cái ở ngoài đầu móng á, bạn rải ở ngoài đầu nhất, giống như cái này ở ngoài đầu nhất bạn rải nhiều, nhưng mà vô trong là bạn rải chút xíu thôi đó, bạn thấy không, chút thôi. Và cái này thì mình rải xuống, mình rải cho nó khuất hết, che hết. Mình thấy bột nó rớt xuống, mình đẩy rất là nhẹ nha, mình không có làm nhiều, mình đẩy từ trái qua phải, từ phải qua trái, từ trái qua phải, từ trái qua trái đó, nó đi như vậy đó. Okay. Mình cũng rải từ, nhưng mình nhớ hai bên hông đó, mình nghiêng cái tay nó qua vậy nè, nghiêng nó qua, nghiêng nó qua. Rồi pinky one là cái móng nhỏ nhất, móng nhỏ nhất, baby nhất nhà, bằng rải bột này, cái bột đỏ này nó cũng không phải là bột deep ombre, nó hơi nặng cho nên là mình rải rải vừa thôi, hết sức vừa thôi đó. Rồi lắp qua bên đây, dặn cái tay nó qua bẻ lại vậy đó. Rồi cho một cái lấy xong rải sơ.
Cái này bột nó hơi nặng á, cho nên mình không dám gãi nhiều nha. Gãi nhẹ. Thank you so much. Thank you, bye. Just stand there. Nhẹ nhẹ thôi. Sau khi mình nước thứ 1 thì mình nước thứ 2. Thì cái nước thứ 2 này nghĩa nước thứ 2 thì mình có thể chỉnh sửa lại cho cái độ đều của 10 ngón giống nhau. Thứ 2 thì mình làm như vậy. Cái ngón này là mình thấy được rồi đó. Cho một chút xíu này cũng được. Rồi đó ra. Giờ đi cho cái gì thấy nha. Tại vì cái màu đỏ này nó đậm quá thì bạn chỉ rải nó khoảng chừng 1/2 1/3 móng thôi à, rồi cho nó lem vô trong chút xíu thôi. Không thôi thì bạn sẽ thấy cả một cái móng nó bị đỏ hết. Bạn chỉ rải một cái đầu móng trên này thôi, ok. Như thế là bạn thấy nguyên cái móng nó đỏ ra toàn là màu đỏ thôi. Okay. Phủ hết cho nó đều. Bạn có thấy rõ không? Hy vọng là các bạn thấy được cái kỹ thuật mình gõ cái ngón tay xuống nè. Ngón tay mình gõ xuống, gõ nhẹ nhẹ thôi nha, cho nó rớt xuống đều, gõ mạnh đều. Gõ mạnh quá thì nó rớt xuống một nùi là nó không có ra cái ôm về. Cái nước số 1 nó quan trọng, cái màu số 1 đó. Còn màu số 2 thì bạn chỉ ráng phủ nó lên cho nó kín hết là được rồi. Dẫn lên mà thấy không? Thì mình sẽ làm cho ở trong nó dài hơn chút xíu để mình chữa cái tay này nó bị hủng á, mình bỏ cái lu ở trong nó nhiều hơn chút xíu. Thank you. Nhớ hai bên hông, mình sợ nhất là bên hông nó thiếu.
khi mình làm hai nếp rồi thì mình sẽ bỏ một cái lớp clear lên trên mặt. Để mình bỏ cái lớp clear lên trên mặt để mình siêu nó lại luôn nha. Mình siêu nó lại để nó không có, khi mình dũa nó không có mắc cái ombre. Ok, mình sẽ siêu nó lại luôn. Siêu nó lại nha. Và cái lớp này bạn không cần bỏ sát vô trong cuticle nhiều, mình siêu nó lại để chỉ phủ cái mặt lên để giữ cái quan trọng nhất là cái điểm mối nối của nó đó, ombre đó, nó không, khi mình vũa nó không mất đi thôi. Ok, rồi xong rồi mình để khô một chút xíu, nó vậy là khô, mình bỏ con nước số 3 liền. Đỏ ít thôi. Màu đỏ ít, tại màu đỏ nó đậm. Em thấy cái chai mà clear của Chiso không? Nên để